Chị Camber xin chào tất cả các em. Hôm nay chị Camber hướng dẫn cho các em làm một cái marshmallow hình bé thỏ rất là dễ thương nhé. Rất là squishy luôn nhé. Và chị cũng có làm thêm một cái squishy hình bé mèo Camber nha chị. Ở trên cũng có dâu tây và sprinkle. Còn bé thỏ thì có chocolate và sprinkle nữa. Nhưng mà trước khi làm thì chúng ta hãy xem bạn nào là người chiến thắng ở mini game thứ 3 nhé. Bây giờ chúng ta hãy xem máy tính sẽ chọn bạn nào nhé. Yay, xin chúc mừng em Nhi Trần, em đã trở thành người chiến thắng ở mini game thứ 3 này. Chị sẽ trang trí tên của em trên chiếc hộp đựng squishy kỳ này nhé. Và những em nào chưa là người chiến thắng thì cũng đừng buồn nhé, tại vì chị sẽ có một mini game nữa ở cuối video này. Các em nhớ xem và tham gia nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu làm squishy thôi. Đầu tiên là chúng ta cần một cái bông mousse dùng để kẹp tóc nhé các em, dùng để cuốn tóc đó. Các em có thể mua bông mousse này ở chợ hoặc ở các cửa tiệm có bán đồ làm tóc. Nếu không biết thì các em cứ hỏi chị hoặc là hỏi mẹ là sẽ biết ngay nhé. Bây giờ chị sẽ cắt bông mousse này ra làm 2/3. Chúng ta sẽ lấy phần to hơn. Bây giờ chị sẽ cắt những cái góc để cho nó không còn vuông vức nữa. Các em coi đến hết video này sẽ có một mini game thứ 4 nhé. Các em không cần trả lời đúng đâu, các em chỉ cần trả lời thôi thì sẽ có cơ hội trúng nhé. Và em nào thắng giải thì chị sẽ trang trí tên em đó ở những video sau. Các em thấy ở đây có một cái lỗ thì chúng ta sẽ dùng cái bông mousse còn dư để nhét vào trong đó. Bông mousse này các em mua rất là rẻ nhé. Và nó độ đàn hồi rất là cao. Bây giờ chị sẽ tiếp tục cắt những cái phần gốc. Rất là dễ phải không các em? Nếu những em nào chưa là thành viên thì các em hãy nhanh tay đăng ký để trở thành thành viên của channel Camber nhé. Vì chỉ có thành viên mới có thể tham gia mini game nhé các em. Bây giờ chị sẽ lấy cái bông mousse còn dư để cắt làm hình lỗ tai nhé. Rất là dễ nhé, các em xem chị cắt là sẽ biết ngay. Chị làm lỗ tai cho bé thỏ rất là to, các em cũng có thể làm nhỏ hơn. Còn lỗ tai cho bé mèo thì chúng ta chỉ cắt thành hình tam giác thôi, rất là dễ. Sau khi cắt thì chị sẽ cắt một cái đuôi cho bé thỏ và một cái đuôi cho bé mèo nữa. Các em thấy có dễ không? Hình tam giác cắt rất là dễ luôn. Và bây giờ chị sẽ cắt thành một hình khối để làm đuôi cho bé thỏ nhé. Còn đuôi cho bé mèo thì chị sẽ dùng nửa cái bông mousse còn lại. Các em nhìn chị cắt nhé. Tại chị cũng không biết diễn tả như thế nào.
Sau khi cắt xong thì chúng ta cũng sẽ cắt bỏ đi những phần không đều ở hai bên. Nếu em nào có kéo nhỏ thì cắt rất là dễ. Và bây giờ chúng ta sẽ tô màu lên nhé. Chị làm chú thỏ màu trắng nên chị sẽ dùng sơn màu trắng. Nếu các em làm những con động vật khác thì các em cũng có thể dùng màu khác. Các em không cần phải làm giống hệt như của chị. Và bây giờ chị sẽ tiếp tục dùng màu trắng để tô cho lỗ tai và đuôi của bé thỏ. Còn bé mèo thì chị sẽ làm màu vàng giống như là màu của bé mèo kem bơi nhà chị. Bé kem nhà chị có màu vàng và màu trắng. Còn bé bơ thì có màu trắng và màu đen. Ở đây chị tô tới 3 lớp tại vì cái bông mút màu hồng, nên nếu mà tô một lớp thì nó sẽ còn thấy. Bây giờ để làm phần kẹo sprinkle ở trên thì chị sẽ dùng cột bó tóc đó các em. Cái này các em có thể mua ở chợ, người ta bán rất là nhiều nhé. Chị mua một bịch này thì nhiêu đây chị cũng không nhớ nữa. Bịch này đổ màu rất là dễ thương. Và bây giờ chị sẽ lấy kéo để cắt ra làm những phần nhỏ giống như là kẹo sprinkle đó các em. Và bây giờ thì chị sẽ vẽ phần mặt cho bé thỏ nhé. Để vẽ dễ nhất thì chúng ta có thể dùng phần cuối của một cây cọ, hoặc là cây viết, hoặc là chiếc đũa cũng được. Nhưng mà các em nhớ là phải phần nào cho tròn nhé. Và chúng ta chỉ cần chấm 2 chấm như thế này thôi là đã có 2 con mắt rất là dễ thương và bằng nhau. Và để vẽ cho phần miệng và mũi thì chị sẽ dùng một cái cây tăm xỉa răng nhé. Các em thấy có dễ không? Rất là dễ thương phải không nào? Các em cũng có thể vẽ những gương mặt khác, những gương mặt chị cũng không biết nữa, nhưng mà bây giờ chị sẽ vẽ khuôn mặt cho bé mèo nhé. Chị định là vẽ khuôn mặt đang giận dữ, nhưng mà thôi để kỳ sau chị vẽ cũng được. Hôm nay chị sẽ vẽ mặt cười. Và bé mèo thì chị sẽ vẽ thêm mấy cái cọng râu ở hai bên nhé. Rất là dễ phải không các em? Em nào cũng có thể làm được cả. Và bây giờ chị sẽ dùng keo để dán hai cái lỗ tai lên nhé. Các em nếu mà nó chưa dính thì chúng ta có thể dùng một cái vật gì đó để hai bên để chờ nó dính lại với nhau. Và chị cũng sẽ dán phần đuôi. Sau khi xong bé thỏ thì chị sẽ dán cho bé mèo. Bé mèo thì phần lỗ tai dễ dán hơn tại vì nhỏ hơn. Các em thích bé nào nhất? Các em để bình luận cho chị biết nhé. Cái đuôi của bé mèo thì hơi khó hơn một tí tại vì hơi to hơn là của bé thỏ. Chúng ta gần xong rồi. Bây giờ chị sẽ cho phần sô-cô-la lên trên nhé. Tại vì đây là bánh marshmallow. Chị cho phần sô-cô-la lên nhìn rất là ngon.
Vì chai sơn này hơi dày nên chị dùng cọ để tan nó ra. Sau khi xong thì chúng ta sẽ lấy những cái dây thun hồi nãy cắt ra và làm kẹo sprinkle để rải lên nhé. Và bé mèo thì chị sẽ dùng màu đỏ để làm giống như là kem dâu đó các em. Các em cũng có thể làm những màu khác, ví dụ như là màu xanh để làm kem trà xanh, hay là màu trắng để làm sô-cô-la sô-cô-la trắng nè. Sau khi xong thì chị cũng sẽ dùng dây thun để rải lên làm kẹo sprinkle. Nhìn rất là hấp dẫn phải không các em? Đây là bé bơ nhà chị. Xong rồi đây. Bây giờ chị sẽ lấy ra và chơi thử cho các em xem nhé. Đây là cái hộp chị có trang trí tên của bạn Nhi Trần, là bạn đã trúng giải mini game thứ 3. Nếu em nào trúng giải mini game thứ 4 thì chị sẽ trang trí tên em đó lên một sản phẩm kế tiếp mà chị sẽ làm nhé. Sau khi chơi xong thì chị sẽ giới thiệu mini game thứ 4 nhé các em. Bây giờ chị sẽ ra câu đố cho mini game thứ 4 nhé. Câu đố của chúng ta như sau. Có một kẻ giết người, hắn phải chọn một trong 3 căn phòng sau đây. Căn phòng thứ nhất, lửa cháy dữ dội. Căn phòng thứ hai, có những kẻ giết người đang chĩa súng vào hắn. Và căn phòng thứ ba, có một bầy sư tử nhịn đói trong 3 năm. Hỏi các em, căn phòng nào là an toàn nhất cho hắn? Các em hãy cho chị biết câu trả lời ở bình luận ở dưới nhé. Chúc các em may mắn.